Lời nguyền lỗ ban. Quyển 1 chương 7, giữa hai mắt. Chiếc lưỡi nhỏ máu khiến Lỗ Nhất Khí cảm thấy ghê tởm và sợ hãi, muốn né tránh nó ngay lập tức, bèn vội ngửa đầu hết mức về phía sau thế nhưng một bàn tay gầy guộc song cứng như thép đã giữ chặt lấy cổ áo cậu, khiến cậu không thể nhúc nhích. Đúng lúc Lỗ Nhất Khí sắp hét lên vì kinh sợ, thì chiếc lưỡi đột nhiên lùi lại, bàn tay đang túm chặt lấy cổ áo cậu cũng trượt xuống trước ngực áo, song vẫn kéo rất mạnh. Lỗ Nhất Khí theo phản xạ vô thức giật lùi về phía sau, hình thành thế giằng co với bàn tay đang lôi kéo. Lúc này cậu mới nhìn rõ, lão mù miệng đầy máu tươi, lưỡi thè lè lủng lẳng bên ngoài miệng, tay phải túm ngang chính giữa cây gậy đang vắt về phía sau lưng, hai đầu gậy chặn lấy Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam ở hai bên, trong khi hai người đang cắm đầu lao thục mạng về phía trước như những con thiêu thân. Lão mù gồng hết sức để kéo họ ngược trở lại, song sức của một người sao thắng được hai người, xem ra lão mù đã không thể trụ nổi, hai chân trượt lên phía trước. Bàn tay đang túm chặt lấy ngực áo của Lỗ Nhất Khí cũng lỏng dần. Thấy vậy, Lỗ Nhất Khí vội chụp lấy tay lão mù, cái nắm tay này dường như đã truyền thêm một sức mạnh thần kỳ cho lão. Tay phải lão giật mạnh một cái, kéo hai người kia bật trở lại, sau đó mới vội vàng thở gấp được một hơi, ấm ớ kêu lên hai câu thảm thiết: "Dập tắt đèn đi! Dập tắt đèn đi!" Lỗ Nhất Khí vừa nghe, tay trái còn chưa kịp buông, tay phải đã lập tức rút súng vung lên, tiếng súng nổ vang, 4 đĩa đèn dầu bên trong đều tắt ngấm, chỉ còn 2 chiếc sáp ngoài cổng vẫn sáng. Cậu đã hết đạn, bàn tay đang túm chặt lấy ngực áo cậu đột ngột buông lỏng, cả ba người đều lao ngược về phía sau, mấy người cùng ngã bổ nhào, tay chân cuốn quýt đè cả lên người Lỗ Nhất Khí. Trong bóng đêm, cậu chỉ nghe thấy tiếng thở gấp nặng nề của họ, hơi thở còn chưa kịp điều hòa, Quỷ Nhãn Tam đã bật dậy, ke nghe một tiếng tung ra một bàn tay nối liền với sợi xích, giật mạnh, kéo đổ nốt 2 ngọn đèn còn lại. Ánh sáng vụt tắt, chỉ còn một màn tối bao trùm. Lỗ Nhất Khí chưa kịp thò tay vào túi vải lôi hòn đá huỳnh quang 34 ra, đã thấy trên tay Lỗ Thịnh Hiếu sáng lên một ngọn đèn khí tử phong. Cậu bèn thả lại viên đá đã nắm trong tay vào trong túi, tiện tay lắp đầy đạn vào hộp đạn ổ xoay, có nghĩa là gió tức chết. Là một loại đèn dầu thời cổ đại, được sử dụng sớm nhất trong quân đội, chiếu sáng ổn định, gió thổi cũng không tắt, nên mới có tên gọi này. Quỷ Nhãn Tam lấy tay vê ít dầu trong đĩa đèn, lại đưa lên mũi ngửi, rồi nói gọn lõn: "Mỡ lợn thiên vùng Hoa Cốc, Vân Nam, tranh thủy ngân Nam Từ." Lỗ Thịnh Hiếu vừa thở hổn hển vừa buông ra một câu, chỉ 2 câu nói ngắn ngủi vẻn vẹn hơn 10 chữ, song không biết đã chứa đựng bao nhiêu nguy hiểm, suýt chút nữa họ đã bỏ mạng chỉ vì 2 thứ đó, có lẽ họ vừa mới cách cái chết chỉ trong gang tấc. Lỗ Thịnh Hiếu đưa tay quệt mồ hôi túa ra trên mặt, nói tiếp: "Nguy hiểm quá, không biết đối thủ kiếm đâu ra những thứ quái quỷ kia để làm ra một khảm diện như thế này. May mà có cậu ta." Quỷ Nhãn Tam nói: "Đương nhiên là chỉ Lỗ Nhất Khí, may mà có chú ấy." Lỗ Nhất Khí nói: "Đương nhiên là chỉ lão mù." Mọi người đều đổ dồn ánh mắt về phía lão mù, lão đằng hắn khẽ một tiếng rồi giải thích: "Cả ba người đều đã trúng phải nút rồi, tôi phải dùng gậy để lôi giữ hai vị, tay còn lại thì túm lấy cậu cả. Nhưng một mình tôi sao có thể giữ nổi ba người, không còn cách nào khác, đành phải dùng máu để phá, nên tôi cắn rách lưỡi, liếm trôi tấm màn che mắt của cậu cả, còn việc bắn đổ đèn dầu sau đó đều là công của cậu cả đây." Chỉ vài câu xem chừng điềm nhiên bình lặng, nhưng Lỗ Nhất Khí nghe mà trong lòng cuộn sóng đến mấy lần. Một người mù lòa đã dùng đôi tay gầy guộc một lúc kéo giữ những ba người, lại còn cắn rách lưỡi để liếm trôi tấm màn che mắt cho cậu. Trong khi ba người bọn họ hoàn toàn vô thức, chỉ phăng phăng kéo theo lão lao vào nguy hiểm và chết chóc. Một cuộc giằng co như thế, làm sao không khiến người nghe phải kinh sợ. Nghĩ tới đây, cậu bất giác cảm thấy vô cùng khâm phục lão mù. Cậu nói: "Chú Hạ, chú thật tuyệt vời, không có chú, chúng ta chắc chắn không thể qua được cạm bẫy này. Chú đừng gọi cháu là cậu cả nữa, nghe ngại lắm, chú cứ gọi cháu là Nhất Khí thôi." Lão mù nghe vậy, vội vàng nói: "Không dám, không dám." Song trên mặt lại bừng lên một nụ cười đắc ý. Lỗ Thịnh Hiếu đứng bên cạnh vẫn đang trầm ngâm suy nghĩ, ông lẩm bẩm một mình: "Dập tắt đèn thì dễ, còn bức tranh phải hóa giải thế nào đây? Hai thứ này kết hợp với nhau, kỳ diệu vô cùng, cho dù dùng riêng rẽ từng thứ, cũng cực kỳ lợi hại, thế mà tại sao lão giặc mù kia lại không hề hấn gì nhỉ?" Đúng rồi. Trong đầu Lỗ Nhất Khí chợt lóe lên một tia sáng, cậu nói: "Trong cuốn ghi dị khai vật có viết rằng giống lợn thiên vùng Hoa Cốc thích ăn trùng độc sinh ra từ các loài hoa thối rữa, sau đó mỡ tích tụ trong cơ thể nó, thứ mỡ này khi cháy không khói không mùi nhưng có thể thu nhiếp linh hồn của con người. Tranh thủy ngân Nam Từ nhờ hướng chảy đặc biệt, nếu mắt nhìn vào, sẽ bị câu nhiếp nhãn hồn, khiến ý thức rơi vào hoang tưởng. Do chú Hạ bị mù nên không bị bức tranh thủy ngân hút mất nhãn hồn, nhưng chẳng lẽ ngay cả mỡ lợn thiên cũng vô tác dụng với chú? Thật không hiểu nổi vì sao chú lại thoát được cạm bẫy linh hồn này." Một cuốn sách ghi chép về những thứ kỳ lạ hiếm có trong thiên hạ, không biết ra đời vào triều nào, tác giả là ai? Vào giữa triều Thanh,
Cuốn sách được xưởng in Kinh Lâm chỉnh lý và in ấn dưới dạng văn bạch thoại, đổi tên là Việc kỳ dị vật thành lục. Ở những ghi chép trong đó có bao nhiêu phần sự thực, vẫn chưa được kiểm chứng. Lời nói của Lỗ Nhất Khí có lẽ đã thức tỉnh Lỗ Thịnh Hiếu, dường như ông cũng đã nghĩ ra được điều gì. Mở Lợn Thiên không phải là khiến cho trí não mê muội, mà khiến cho tâm mê muội. Sức mạnh này rất trùng hợp với nguyên lý ê rắc hoa trời cứu vạn sinh của đạo gia. Còn bức tranh Thủy Ngân Nam Từ lại vẽ cảnh về tiêu diêu một lá thuyền, cũng phù hợp với cảnh giới tự nhiên của đạo gia. Ta và Nhất Khí đều đã từng tu đạo học, còn cậu Tam đây tuy sống nhờ xác chết, nhưng cũng từng dùi mài thuật Mao Sơn của đạo gia, bởi vậy ba người chúng ta không những khó mà thoát khỏi cạm bẫy, mà còn sập bẫy rất nhanh chóng. Đương nhiên, khảm diện này cũng có hiệu quả tương tự với người bình thường không học đạo, chỉ là phản ứng chậm hơn, mà thôi. Cũng chính vì lão giặc mù này mắt đã không thấy gì thì chớ, lại còn tâm thuật bất chính, bản tính trộm cướp gian tà, nên mới lọt qua được cái bẫy chính môn pháp đạo này. Mao Sơn thuật, hay còn gọi là Ngọc Nữ Hỷ Thần thuật, là một đạo thuật thần bí trong truyền thuyết, có khả năng đuổi quỷ, hàng ma. Lão mù đắc ý cười ha hả, hai người kia cũng cười theo, chỉ có Lỗ Nhất Khí không cười. Cậu biết rằng con đường của lão mù chắc chắn là hoàn toàn khác biệt với bọn họ. Cậu không hỏi, vì cậu biết sẽ có người nói cho cậu biết. Cậu bèn ngoảnh sang nhìn Quỷ Nhãn Tam. Quỷ Nhãn Tam dùng đôi mắt độc nhất của mình nhìn lão mù với vẻ kính trọng bội phần, rồi nói, khi còn sáng mắt, lão hạ đây chính là Tây Bắc Tặc Vương. Đúng vậy. Tây Bắc Tặc Vương Hạ Mang Gia, khinh công đâm chém không địch thủ, đó là danh hiệu lừng lẫy một phương trong chốn giang hồ. Tây Bắc Tặc Vương tức vua trộm cướp vùng Tây Bắc. Chữ Y Mang trong Y Hạ Mang Gia có nghĩa là mũi nhọn, đồng âm với chữ Y Mang. Y là mù nên hiện nay cũng gọi là Y Mang Gia, nhưng có nghĩa là ông mù. Lão mù không cười nữa. Lão tì người lên cây gậy dài và mảnh, khuôn mặt khẽ ngước lên. Năm xưa lão một người một ngựa tung hoành, một đêm trộm cắp cả trăm nơi, thật lưu luyến. Làm sao những năm tháng giang hồ sát phạt, dường như mắt lão lại nhìn thấy đại mạc gió cát điên cuồng, rừng dương khói tỏa. Bên tai lão văng vẳng những khúc dân ca lạnh lót của cô gái da nâu mặc chiếc áo chẽn đỏ. Khuôn ngực phập phồng của cô gái da nâu đã trở thành kho báu vĩnh hằng của lão. Cô gái ấy về sau đã trở thành vợ lão với lão. Vẻ xinh đẹp của cô sẽ mãi mãi khắc sâu trong tâm khảm. Lão không nhìn thấy cô gái da nâu năm xưa giờ đây đã mặt vàng như đất, mà suốt cuộc đời này, trong lòng lão vẫn giữ mãi hình bóng của cô gái trẻ hồn nhiên, hoạt bát ngày nào líu lo khúc dân ca. Lão mù thở dài một tiếng, nét mặt tối sầm. Bỗng nhiên lão nhớ nhà đến cồn cào, nhớ bà vợ đang lủi thủi ở nhà, nhớ ngày lão đi, bà đã tiễn chân đến 5 dặm đường. Lão nhớ tới mảnh lụa đỏ mà bà đã thỉnh cho khi đi thăm miếu. Đúng rồi, mảnh lụa đỏ. Tại sao lão lại không nhớ tới mảnh lụa đỏ? Lão mù gõ gõ ngón tay lên đầu, rồi thò tay vào trong ngực áo lôi ra một chiếc túi bằng lụa, kéo mạnh hai góc, lập tức bung ra thành một mảnh lụa đỏ, đỏ tươi như máu. Mảnh lụa đỏ vừa được giũ ra trước mắt Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam, hai người lập tức mừng ra mặt. Bức tranh Thủy Ngân Nam Từ đã có thể hóa giải được rồi. Anh cả, nghe Tam, người nào sẽ thực hiện? Lão mù hỏi. Để tôi. Quỷ Nhãn Tam đáp. Phải rồi, để cậu ta làm đi, tôi già rồi, nhãn lực khó mà kham nổi. Không phải Lỗ Thịnh Hiếu khách khí, mà quả thực ông đã bất lực. Ông ước gì mình có thể trẻ lại 20 tuổi, nhưng cho dù có trẻ lại thật đi nữa, cũng có tác dụng gì 20 năm về trước. Chẳng phải ông cũng chỉ biết bảo vệ em trai và em dâu đang bụng mang dạ chữa, vội vã tháo chạy khỏi chốn này hay sao? Lỗ Nhất Khí đang ngơ ngác nãy giờ, đột nhiên cất tiếng hỏi, con đi được không? Không được. Cả ba người đều đồng loạt nói lớn. Tiếng nói của họ rất vang, khiến mảnh lụa đỏ trong tay lão mù cũng rung lên lật phật. Không chỉ có lúc này, mà từ đầu đến giờ, họ đều nói rất to. Lẽ nào họ không sợ đánh động đến thứ gì hay sao? Đúng là họ không sợ, bởi họ biết rằng, ẩn trong bóng đêm vốn dĩ có rất nhiều thứ vẫn luôn tỉnh táo, đang chờ đợi họ. Mảnh lụa đỏ đã được phủ trên mặt Lỗ Nhất Khí, bởi lẽ cậu đã nói ra 5 chữ, chỉ vỏn vẹn 5 chữ mà cả ba vị cao thủ kia đều không thể phản bác. Bởi vậy, chính cậu sẽ cần phải che mắt lại, cần phải để cậu đi đối mặt với bức tranh để tiêu diêu một lá thuyền. Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam đều nghe thấy tiếng bước chân của Lỗ Nhất Khí đang tiến lại gần bức tranh ở phía sau lưng họ. Bởi vì họ không thể đối mặt với bức tranh, cho dù đã quay lưng lại, nhưng sức mạnh câu nhiếp nhãn hồn kia vẫn khiến họ tâm thần bấn loạn. Tay xách chiếc đèn khí tử phong, đầu cúi thấp, chân rảo bước về phía trước. Tuy mắt đã bị bịt kín bởi mảnh lụa đỏ, song Lỗ Nhất Khí vẫn không dám nhìn thẳng vào bức tranh. Bởi lẽ cậu không rõ tác dụng của huyết hồng trệ ngân lưu hữu hiệu đến đâu. Có nghĩa là máu đỏ làm ngưng trệ dòng thủy ngân, tức là thông qua sắc đỏ như máu, có thể khiến cho tốc độ lưu chuyển của dòng thủy ngân màu bạc chậm lại, để mắt có thể nhìn rõ thứ mình muốn nhìn. Kỳ thực, nguyên lý của nó chính là tạo ra tác dụng tương tự như phân cực ánh sáng, giảm bớt ảo giác do những mảng màu trắng bạc chuyển động mang lại. Lão mù đi sát phía sau Lỗ Nhất Khí, tay trái đặt lên vai cậu,
giống như đã bám trên vai Quỷ Nhãn Tam khi mới bước vào trong cổng đi được 3 bước, tới nơi họ vừa ngã, lão mù đột ngột vận lực vào bàn tay kéo Lô Nhất Khí đứng lại, rồi sải một bước dài lên phía trước chắn trước mặt cậu, tiếp tục hua cây gậy nhanh chóng điểm, vạch lên vị trí chính, phản thất tinh ở hai bên tường. Trước mắt Lỗ Nhất Khí tóe ra từng chùm tia lửa, bên tai vọng đến từng hồi những tiếng len keng. Tình hình lần này khác hẳn so với lần điểm thất tinh lần trước tiếp đó, vách tường hai bên bỗng rung lắc liên hồi, vọng ra những tiếng phi bình bịch lại nghe giống như tiếng quả bóng da nảy trên mặt đất, âm thanh lúc một gấp và yếu dần, cho tới khi im bặt. Lão mù quay đầu lại nói, quả nhiên là có đối hợp thất tinh kháo, vừa rồi suýt nguy to, chỉ thêm nửa bước nữa là đã chạm phải cơ quan, mấy người chúng ta đã chết bẹp rồi bây giờ, cơ quan đã bị hóa giải, tiếp theo hãy xem cậu cả đối phó với bức tranh ra sao. Lỗ Nhất Khí không dám tưởng tượng về một kết cục khác của sự việc vừa xảy ra, vì nó quả là khủng khiếp. Hành động vừa rồi của lão mù cũng đã khiến cậu nhận ra một số điều, thì ra cây gậy của chú Hạ được làm bằng thép, thảo nào trong nó mảnh khảnh như vậy mà khi nãy vẫn lôi giữ được những hai người còn nữa, một người mù lòa như chú, tại sao có thể điểm trúng vị trí thất tinh nhanh chóng đến vậy à? Phải rồi, độ cao của tường là cố định, tức là chỉ cần biết được tỷ lệ giữa thất tinh và khoảng cách của một không gian, là có thể xác định được vị trí thất tinh. Vị trí của các sao khác hình như cũng có thể xác định bằng cách này, đợi lúc nào có thời gian, cậu sẽ nghiên cứu thêm kỳ thực. Lỗ Nhất Khí nghĩ lan man đến những chuyện này, cũng là muốn nhân đó phân tán sự chú ý, không để luồng ánh nhiếp hồn của bức tranh hút cậu lại gần. Những hoang tưởng vừa nãy vẫn khiến cho cậu cảm thấy chờn chợn, bởi vậy cậu không dám quá ỷ lại vào tác dụng của mảnh lụa đỏ trên mặt. Tuy Lỗ Nhất Khí liên tục suy nghĩ lan man, song động tác của cậu không hề chậm chạp, chỉ sau 2-3 bước đã tới ngay phía trước bức tranh, để tiêu diêu một lá thuyền qua lớp lụa đỏ như máu. Cậu đã nhìn thấy tốc độ lưu chuyển của dòng thủy ngân trong bức tranh đã chậm lại rất nhiều, song trong thoáng chốc, cậu vẫn cảm thấy thần hồn bất định. Cậu nhắm mắt lại để định thần một lát, sau đó từ từ hé mở đôi mi, hai mắt khép hờ giữ ánh nhìn thật thẳng, nhưng cậu không tập trung tiêu điểm nhìn thẳng vào bức tranh, mà phân tán ánh nhìn, dần dần mở rộng khoảng cách giữa hai con ngươi, khiến chúng tách về hai phía. Lúc này, trong mắt cậu, con thuyền trong tranh bị tách thành hai cái bóng trùng điệp lên nhau. Sau đó, hai cái bóng dần dần rời xa nhau, lúc một xa hơn cho tới khi hai con ngươi tách xa tới cực điểm, một mắt không nhìn chập. Lỗ Nhất Khí không nói cho ba người kia biết mình sẽ phá giải bức tranh Thủy Ngân Nam Từ như thế nào, song chỉ 5 chữ này đã cho họ biết rằng, chắc chắn cậu là người duy nhất trong số họ có thể đảm đương được trọng trách này. Bản thân Lỗ Nhất Khí cũng không biết mình có phá giải được hay không, thậm chí cậu còn chưa bao giờ nhìn thấy một bức tranh như thế, song chỉ cần nó quả thực là bức tranh Thủy Ngân Nam Từ đã được nhắc tới trong Vị Dị Khai Vật, rất có thể cậu đã biết cách phá giải, bởi lẽ khi đọc cuốn Vị Dị Khai Vật, cậu còn đồng thời đọc được một trang sách rách rời khác không rõ xuất xứ, trong đó có viết về cách hóa giải đối với một số thủ đoạn nhiếp hồn, đương nhiên cũng gồm cả bức tranh Thủy Ngân Nam Từ. Giờ đây, hai chiếc bóng của con thuyền đã bị tách ra tới vị trí cực điểm mà hai mắt cậu có thể phân rẽ được, song cậu vẫn chưa phát hiện ra điểm huyệt. Điều đó khiến cậu bắt đầu có chút ngờ vực về cách phá giải khảm diện mà mình đã đọc được. Bất giác cậu thấy toàn thân nóng phừng phừng, song nhờ vào định lực bẩm sinh, cậu mau chóng trấn tĩnh được tâm thái. Cậu lại tập trung ánh nhìn, dò xét kỹ lưỡng hơn một lượt nữa, song vẫn không phát hiện ra điểm huyệt ở đâu. Mồ hôi đã chảy túa ra trên trán cậu. Rốt cuộc cậu đã sơ suất ở khâu nào? Lỗ Nhất Khí lại nhắm mắt định thần lần nữa, hồi tưởng lại toàn bộ quá trình vừa trải qua. Cậu bỗng phát hiện ra rằng, nếu như có điểm nào sơ suất, chắc hẳn là khoảnh khắc hai chiếc bóng bắt đầu phân tách đã diễn ra quá nhanh, sai sót rất có thể là ở trong khoảnh khắc đó. Thế là cậu lại mở mắt, gắng sức ghim tốc độ đến chậm nhất có thể, và cậu đã phát hiện thấy, cuối cùng thì cậu cũng đã phát hiện thấy, phần đỉnh cột buồm vào lúc vừa mới tách đôi, khi đường biên bên trái và đường biên bên phải của hai chiếc bóng cột buồm vừa trùng khít lên nhau, tại vị trí hai đường thẳng chồng lên nhau đó, có một đoạn trông hơi dày hơn một chút. Cậu đã hiểu rồi, điểm huyệt nằm trên đường biên bên phải của cột buồm mà không, nói đúng hơn nó phải là khe huyệt. Cậu đã biết bước tiếp theo mình cần phải làm gì, thế là cậu bước lên phía trước, đường ngón tay vuốt nhẹ một cái khe huyệt rất mảnh, ngón tay cậu hầu như không cảm nhận được về sự tồn tại của nó. Cậu bèn đưa miệng lại gần, áp đôi môi sát lên khe huyệt, sau đó, cậu bắt đầu hút vào một hơi, thật nhẹ, thật dịu dàng, tự như đang khẽ hôn đôi môi mỏng đang khép chặt của người tình. Và một sợi tơ mảnh, dai và trơn bóng nhảy vào trong miệng cậu. Cậu nhẹ nhàng ngậm lấy nó, ngửa đầu ra phía sau lôi khẽ. Ụt ụt, bên tai cậu bỗng vang lên một chuỗi âm thanh tự như tiếng nước rút, có điều chỉ đứng ở khoảng cách gần như cậu mới nghe thấy. Thủy ngân trên bức tranh đang biến mất dần từ trên xuống dưới, cũng chỉ có đôi mắt bị che phủ phía sau lớp lụa đỏ của cậu mới nhìn thấy. Bề mặt bức tranh bắt đầu có sự rung động rất vi tế, và cũng chỉ có cậu mới cảm nhận thấy bức tường phía tây bất ngờ phát ra một tiếng động lớn rồi trượt mạnh sang một bên, mở ra một lối đi rộng rãi. Điều này thì mọi người đều nhìn thấy, 4 người bọn họ đều nhìn thấy. Bên trong trạch viện cũng có người nhìn thấy, bên ngoài trạch viện cũng có người nhìn thấy.